Thứ gì quan trọng nhất trong đời sống của chúng ta nhỉ? Đó có phải là tiền, là công nghệ, là Internet? Đúng nhưng chưa đủ. Có một thứ ít được nhắc đến hơn, nhưng chỉ cần nó biến mất vài ngày thôi là cả xã hội lập tức sẽ rối loạn. Đó là nhiên liệu. Nhiên liệu tạm hiểu đây là chất đốt. Có nhiên liệu thì có điện thì nước mới chảy được trong vòi, có đèn sáng trong nhà, có máy móc ở trong bệnh viện, có dây chuyền sản xuất ở trong nhà máy. Có nhiên liệu thì xe mới chạy, lương thực mới được vận chuyển, hàng hóa mới đi ra chợ, học sinh mới đến được trường, công chức mới đến được cơ quan. Nhiên liệu giống như máu của cơ thể. Chính vì thế thiếu nhiên liệu không bao giờ chỉ là thiếu xăng, thiếu dầu. Nó kéo theo thiếu điện, thiếu nước, thiếu lương thực, thiếu y tế, thiếu giao thông và có khi là thiếu cả sự kiên nhẫn của con người. Cuba đang là một ví dụ rất rõ cho điều đó. Câu chuyện của họ không chỉ là chuyện của một quốc gia thiếu dầu, thiếu xăng, mà là câu chuyện về một đất nước hiện đại sẽ không thể duy trì nhịp sống bình thường nếu mạch năng lượng của họ bị bóp nghẹt. Cuba đang thiếu nhiên liệu như thế nào? Phải nói rằng nhiên liệu ở Cuba là cực kỳ quan trọng bởi vì nhiên liệu ở Cuba gắn liền với điện, mà điện thì ai cũng hiểu tầm quan trọng của nó là như thế nào rồi. Với Cuba, thiếu nhiên liệu gần như đồng nghĩa với việc mất điện ở trên diện rộng. Khác với Việt Nam, chúng ta có nhiều nguồn điện để chia sẻ với nhau như là thủy điện, nhiệt điện than, điện khí, điện gió, điện mặt trời, thì hệ thống điện của Cuba rất đơn điệu. Chủ yếu hệ thống điện của Cuba là những nhà máy nhiệt điện chạy bằng dầu và hàng loạt những máy phát diesel phân tán đặt khắp nơi để vá víu khi mà thiếu điện. Nói cách khác, điện của Cuba gắn chặt với dầu mỏ đến mức không thể tách ra được. Các ước tính cho thấy khoảng 60% cho đến 70% điện mà Cuba đang dùng phụ thuộc trực tiếp vào nhiên liệu lỏng. Điều này tạo ra một điểm yếu. Chỉ cần nguồn dầu, nguồn xăng bị gián đoạn vài ngày, không cần chiến tranh, không cần thiên tai thì hệ thống điện của Cuba đã mất cân bằng ngay lập tức. Điện không giảm từ từ mà rơi thẳng vào tình trạng thiếu hụt mang tính dây chuyền. Hệ quả là những gì người dân Cuba phải chịu đựng trong đời sống thường nhật. Ở nhiều tỉnh, cắt điện luân phiên 10 đến 18 tiếng mỗi ngày là chuyện bình thường. Có thời điểm các cơ quan chức năng thừa nhận 40 đến 50% công suất điện quốc gia không thể vận hành vì không có cái gì đốt mà tạo ra điện. Ngay cả Havana, thủ đô của Cuba, cũng không còn được ưu tiên tuyệt đối như trước. Điện ở thủ đô vẫn tắt, chỉ là cắt ít hơn so với những nơi khác. Vấn đề ở chỗ là gì? Ở Cuba thì điện không chỉ để thắp sáng, mà có lẽ nước nào cũng vậy thôi. Nước sinh hoạt được bơm bằng gì? Không phải bằng tay mà bằng máy bơm điện, nên mất điện là vòi nước cũng không có. Bệnh viện sẽ cần điện cho máy thở, máy chụp và phòng mổ. Trường học cần điện để dạy học, đặc biệt là một số nơi chuyển sang học trực tuyến. Giao thông công cộng, tín hiệu, xưởng sửa chữa, tất cả đều dựa vào điện. Và Cuba thì không có hệ thống pin ắc quy dự phòng quy mô lớn để chống đỡ dài ngày như những nước phát triển. Vì thế với người Cuba, mất điện không chỉ đơn giản là bất tiện, nó không chỉ là nóng hơn, tối hơn hay khó chịu hơn. Mất điện đồng nghĩa với việc cuộc sống bình thường rất khó để duy trì. Sinh hoạt sẽ bẻ gãy từng khúc, từng giờ. Ở một đất nước có thể quen với việc vất vả khó khăn, nhưng rất khó quen với cảm giác mỗi ngày thức dậy, không biết hôm nay có điện hay không, có nước hay không và có đi làm được hay không. Đó chính là lý do vì sao ở Cuba, câu chuyện nhiên liệu, câu chuyện chất đốt luôn là một câu chuyện cực kỳ quan trọng liên quan đến an ninh của đất nước, chứ không chỉ là kinh tế hay là kỹ thuật. Bởi khi điện mất thì không chỉ là bóng đèn bị tắt, mà là nhịp sống của cả đất nước cũng bị chậm lại và ảnh hưởng đến rất nhiều hoạt động tại đất nước Cuba. Đó là câu chuyện của hiện tại, và có một sự thật ít ai để ý hoặc chưa biết, đó là hệ thống điện của Cuba từng không hề tệ. Thậm chí trong một giai đoạn dài, nó từng được xem là khá ổn so với mặt bằng các nước đang phát triển. Nhưng vấn đề ở chỗ nó tốt không phải là ngày hôm qua, ngày hôm kia, mà cách đây khoảng 40 năm. Phần lớn các nhà máy điện của Cuba được xây dựng từ những năm 1970, những năm 1980, thời kỳ mà Cuba còn nằm trong sự hỗ trợ của Liên Xô. Khi đó thì xăng dầu không phải là nỗi lo. Dầu được cấp đều đặn, có phụ tùng sẵn, kỹ sư được đào tạo bài bản và phần lớn nguồn dầu từ Liên Xô. Hệ thống ấy sinh ra để vận hành trong một thế giới mà dầu rẻ, dầu nhiều và không ai nghĩ đến chuyện phải tiết kiệm từng giọt. Nhưng thế giới ấy đã biến mất sau khi Liên Xô sụp đổ. Còn những nhà máy sử dụng dầu thì vẫn ở đó. Những nhà máy bây giờ đã cũ hơn, đã già hơn, đã mệt mỏi và ngày càng khát dầu, ngày càng uống xăng uống dầu. Những nhà máy này có một loạt những vấn đề có lẽ là rất khó cứu vãn. Hiệu suất thấp, nghĩa là cùng một lượng dầu chúng tạo ra ít điện hơn so với những nhà máy hiện đại. Hao dầu thì nhiều, uống dầu thì lớn, bởi công nghệ cũ vốn không được thiết kế cho thời kỳ khan hiếm năng lượng, mà đồ của Liên Xô thì chạy tốn xăng tốn dầu. Trục trặc kỹ thuật cũng xảy ra như cơm bữa vì nó chạy quá lâu rồi, thiết bị đã quá tuổi thọ.
Và tệ nhất là bảo dưỡng thì cực kỳ tốn kém, trong khi phụ tùng thay thế khan hiếm do cấm vận và thiếu tiền, hoặc là máy móc đã quá cũ. So sánh cho dễ hình dung, một nhà máy điện hiện đại ngày nay chỉ cần một đơn vị dầu để tạo ra 1 kWh điện chẳng hạn, đang ví dụ như vậy. Trong khi đó, nhiều nhà máy ở Cuba sẽ cần đến 1,2, 1,3, 1,5 hoặc thậm chí là nhiều dầu hơn mới tạo ra cùng một lượng điện ấy. Nghe bình thường thì có vẻ chênh không quá nhiều, nhưng mà cứ nhân cái con số thừa đó ra cho quy mô của cả một đất nước, cho hàng chục nhà máy, cho 365 ngày mỗi năm, thì cái giá phải trả là hàng triệu thùng dầu bị đốt thêm một cách lãng phí. Với một đất nước khá giả thì đã rất tiếc rồi. Còn với Cuba, một đất nước thiếu nhiên liệu trầm trọng, thì đó gần như là một bài toán quá cấp bách về mặt năng lượng. Vấn đề ở chỗ là Cuba không có đường lùi, không có cách để mà thay đổi. Họ không có tiền để đại tu toàn bộ hệ thống, không vay được vốn quốc tế để xây nhà máy mới, không dễ mua thiết bị hiện đại vì bị siết về tài chính, công nghệ và vận chuyển. Thế là đất nước này bị kẹt trong một vòng luẩn quẩn. Nhà máy cũ thì hao nhiên liệu, mà hao nhiên liệu thì vẫn đang thiếu nhiên liệu, rồi lại thiếu điện, kinh tế lại suy kiệt, và kinh tế suy kiệt thì lại càng không có tiền để nâng cấp nhà máy. Cứ thế, hệ thống điện của Cuba giống như một chiếc xe quá hạn đăng kiểm, vẫn chạy được nhưng càng chạy thì càng tốn xăng, càng chạy thì càng dễ chết máy, và người lái thì không có tiền để mà đổi một chiếc xe mới. Khi mà nhiều người nghe chuyện ở Cuba thiếu xăng thiếu dầu thì thường hỏi là thế Cuba cũng không có xăng có dầu à, không có mỏ à? Và thực tế thì gần như đúng là như vậy. Cuba không phải là quốc gia trắng tay về dầu mỏ. Thậm chí nếu chỉ nhìn về số trên giấy thì họ vẫn khai thác được dầu mỏ. Họ khai thác được một vài chục nghìn thùng dầu mỗi ngày, chủ yếu tập trung ở vùng duyên hải phía Bắc, gần với vịnh Mexico. Với một số nước nhỏ, con số này là không hề tệ. Nhưng bi kịch của Cuba nằm ở chỗ, loại dầu mà họ có là loại rất khó dùng. Dầu của Cuba là dầu nặng, hàm lượng lưu huỳnh cao và đặc quánh, giống như là mật ong, theo tiêu chuẩn kỹ thuật hiện đại. Nó giống với loại dầu của Venezuela. Và loại dầu này không phù hợp để đổ thẳng vào những nhà máy điện cũ vốn đã hao mòn và kém ổn định. Nó cũng không thể dùng trực tiếp để sản xuất xăng hay diesel đạt chuẩn, thứ mà xe cộ và máy móc cần để vận hành bình thường. Muốn sử dụng được dầu của Cuba thì Cuba có hai cách. Một là pha trộn với dầu nhẹ nhập khẩu để hạ độ nặng và giảm lưu huỳnh. Và hai là tinh chế sâu bằng công nghệ hiện đại để biến dầu nặng thành nhiên liệu sử dụng được. Nhưng hai con đường này đều rất khó. Cuba thiếu dầu nhẹ để pha vì nhập khẩu vốn đã khó rồi. Và về công nghệ thì họ càng không có công nghệ lọc và tinh chế sâu, bởi các nhà máy lọc dầu hiện vừa cũ, vừa thiếu thiết bị và vừa thiếu vốn nâng cấp. Kết quả là Cuba có dầu dưới lòng đất nhưng lại không thể tự dùng dầu của mình để cứu hệ thống điện và giao thông. Muốn dùng dầu nội địa thì phải nhập dầu, muốn tinh chế thì phải có tiền, có nhà máy, có công nghệ, mà muốn có tiền thì lại cần điện và nhiên liệu để duy trì kinh tế. Lại một cái vòng nữa khép kín và rất khó khăn cho Cuba. Đó là lý do vì sao khi nói đến khủng hoảng xăng dầu ở Cuba, không thể đơn giản cho rằng do Cuba không có dầu. Vấn đề không nằm ở trữ lượng mà nằm ở chất lượng dầu, ở công nghệ họ sử dụng và ở khả năng tiếp cận những nguồn năng lượng hiện đại. Và khi mà Cuba vẫn bị cấm vận, thiếu thốn, thiếu công nghệ thì cái khó đúng là nó bó cái khôn của Cuba. Thiếu những thứ này khiến cuộc sống thường ngày của Cuba thật khó để hình dung. Trước hết là giao thông, nơi người dân có lẽ là cảm nhận khủng hoảng dễ nhất. Xe buýt công cộng bị cắt chuyến liên tục, chạy thưa dần rồi biến mất khỏi một số tuyến. Trong bối cảnh đó, người dân buộc phải quay về với những phương tiện tưởng như đã thuộc về quá khứ. Đó là xe đạp, đó là xe ngựa và những chiếc ô tô cổ vốn đổ xăng đổ dầu cũng rất chập chờn. May vẫn còn lăn bánh được nhờ sửa chữa và chắp vá qua nhiều thế hệ. Thiếu chất đốt cũng nhanh chóng lan sang lương thực. Nông sản ở vùng quê không được vận chuyển kịp thời ra thành phố vì xe tải không chạy nổi. Trong y tế, khủng hoảng năng lượng trở nên nhạy cảm hơn nhiều. Bệnh viện buộc phải ưu tiên máy phát điện cho những khu vực sống còn như là phòng cấp cứu, hồi sức và phòng mổ. Các ca phẫu thuật không khẩn cấp sẽ bị hoãn lại hoặc cắt giảm để tiết kiệm nhiên liệu. Rồi trong lĩnh vực giáo dục hành chính, công chức nhà nước chỉ làm việc ít hơn mỗi tuần để giảm tiêu thụ điện và nhiên liệu. Làm việc từ xa được khuyến khích, không phải vì hiện đại hóa mà vì không đủ năng lượng để duy trì bộ máy hoạt động bình thường. Nhưng làm việc từ xa mà không có điện thì làm việc kiểu gì nhỉ? Cuba đang vận hành đất nước ở mức tối thiểu, chấp nhận bất tiện, chấp nhận tụt lùi chỉ để duy trì một điều duy nhất, sự ổn định trong cuộc sống hàng ngày, dù rằng sự ổn định ấy hơi mong manh. Rất thương cho người dân Cuba ở bối cảnh này, mong rằng Cuba sẽ vượt qua được giai đoạn khó khăn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy ủng hộ ekip của bình luận viên Hải Thanh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.